Hi, xin chào cả nhà, mình là Nhân đây. Hôm nay mới nhận được một cái laptop Dell Inspiron 15 3520. Dòng này là con i5 thế hệ 12 nha cả nhà. Em này đang tình trạng là bị lỗi âm thanh. Nó gây âm thanh thì mình đã cài Win rồi, nhận bình thường nhưng mà không có tiếng. Đó. Giờ mình sẽ mở bài nhạc thử. Ban đầu là anh em đưa mình là cái không nhận cái driver luôn. Mình làm đã và nhận driver nhưng không có tiếng. Cái này mình sửa Win không được rồi. Giờ mình sẽ bắt buộc mình sẽ độ IC âm thanh cho cái mainboard này. Có hai loại này, mình kêu gọi là bo đỏ, còn đây cái này gọi là bo xanh. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình độ cái bo âm thanh cho main bo này, và mời cả nhà cùng mình tiến hành nhé. Ok, let's go. Vô. Như đây những ốc là anh em kỹ thuật đã tháo sẵn rồi, tháo cái dắt pin ra liền. Rồi mình sẽ tháo những cái dắt cáp luôn. Đây cáp bàn phím nè, cáp chuột nè, dắt lo nè. Sao anh em dặn mà tuôn ốc này rồi, anh em đã dặn tuôn cái đầu ốc luôn, sao phải tháo ra, phải có cách chứ. Hên quá, đó là ra cả nhà. Rồi em giục con ốc này luôn chứ sao sử dụng được nữa. Tiếp đến em tháo cái quạt ra, tháo dắt quạt, tháo cáp luôn, tháo anten wifi luôn. Đây, sao anh em mà dán keo hai mặt đây, nguy hiểm thế, có gì không. Rồi đây dắt cáp màn hình, tháo ra luôn, dắt nguồn tháo ra luôn. Muốn tháo được cái main thì em phải tháo luôn cái bản lề này đó, ốc bản lề em sẽ tháo ra luôn. Bên đây em cũng tháo luôn. Rồi mở lên nha cả nhà. Tiếp đến em sẽ tháo ốc men. Mũi tên đây một con, đây con nữa hai con, đây con nữa là ba con. Nhóm lên. Đây vệ sinh. Từ khi có cái máy này tiện lắm cả nhà, em không cần đi ra ngoài để em quét bụi, em ngồi tại chỗ em cũng vệ sinh được luôn, mà nó cũng sạch sẽ, nó không có bụi bay. Em sẽ mở nguyên cái bo cái USB bên đây luôn nha. Rồi lấy lên luôn. Đây để em vệ sinh. Trước khi đổ bo thì em sẽ tiến hành em thay thử IC âm thanh và IC công suất của mấy bo này xem như thế nào, rồi em sẽ độ. Đây lô trừ em sẽ tiến hành thay con IC âm thanh này và IC công suất của cái mainbo này thử xem như thế nào. Và khả năng là đa số những cái dòng này nó bị mất âm thanh là do phần trong CPU nó bị lỗi, nhưng cái gì thì cũng không thể hoàn toàn hết. Mình đã thay thế IC âm thanh và IC công suất rồi. Bây giờ mình sẽ vệ sinh và chờ cho cái mainboard này nó nguội. Mình sẽ gáp vào cái máy để mình thử. Em gáp lại vào nha để em thử. Gắn cáp màn hình, gắn dắt nguồn, gắn lại cáp phím.
Đây, cáp chuột gắn luôn. File thì em gắn gá gá là gì được rồi. Bo USB âm thanh. Bắt vấn lời em sẽ hạ xuống. Quặn ốc lại để cho nó cố định. Gắn M2 vào, đi vào trong Windows thử. Cái dắt lo này gắn luôn nè. Đây, tiến hành cấp nguồn vào cho máy, kích nguồn máy ra vào Windows. Lo đã nhận. Bây giờ em sẽ mở bài nhạc theo thử rồi, coi có âm thanh em héo gì không. Vẫn không tiến triển nha cả nhà. Rồi vẫn như cũ thôi. Vậy là bắt buộc em sẽ độ cái bo âm thanh vào cho máy này rồi. Rồi vậy là em sẽ tắt nguồn và em sẽ tiến hành em độ. Gỡ ra hết lại như ban đầu. Áo cáp phím, áo cáp chuột, dắt lo, wifi, M2. Đây là hai loại bo. Đây bo đỏ em đã độ nhiều rồi. Hôm nay em sẽ độ cái bo xanh này cho cả nhà xem ha. Bo đỏ này em độ rất là nhiều rồi. Đây, em sẽ lấy cái bo xanh này ra em độ. Em sẽ tìm vị trí để đâu cho đừng có bị cắn cọ. Giả sử em để ở đây thử coi. Đây là M2 nó dướng rồi. Đây là cái quạt rồi. Giả sử em để đây. Mình sẽ đậy nắp lại. Xem có cọ gì không. Đội lên nghe cả nhà. Vị trí này là không được rồi. Vị trí này là bị cọ vô cái đội lên cái vỏ máy. Vậy là em sẽ bắt buộc khách không dùng HDD. Nên em sẽ tận dụng ngay chỗ khe HDD. Em sẽ để đây. Tháo ra. Lấy bo ra. Và sau đó em lấy cái men ra. Tiến hành. Em thể tháo bỏ IC công suất và IC âm thanh. Sau khi em tháo IC thì em sẽ tiến hành em vệ sinh cho men này sạch. Bây giờ bước vào quá trình em độ bo nhé cả nhà. Đây là cái đường kết nối của cái bo này, cấp nguồn. Cái này là nguồn 5V, data trừ, data cộng và mát. Em sẽ đặt cái bo này tại đây. Em sẽ câu dây. Trước tiên em sẽ câu cái dây mát trước. Chân mát ở đây, em sẽ hàn chân mát vào. Ok. Rồi em sẽ đo vị trí và em cắt dây. Đây chân mát đây. Thì mát em sẽ lấy từ cái theo cái của cái dắt của cái lo này. Mát của dắt lo. Đây xe vị trí này. Cắt dây. Ok. Rồi tới chân data cộng. Em hàn chân data.
Bôi một miếng mỡ hàng vào cho dễ hàng. Đây, CD canh và em đo. Đây, nếu em hàng bên cái bo USB này thì nó sẽ bỏ mất một chân. Ở đây có một chân diode này nè. Không biết phải chân data và lock của cái đồ đọc thẻ nhớ không. Bây giờ em sẽ lấy hàng tạm đây xem nó nhận không. Không nhận thì em sẽ tính tiếp. Em sẽ câu qua USB sau. Rồi đây cái bo này vị trí là nằm chỗ này. Và dây thì em sẽ canh cái vị trí đường dây đi cho nó vừa. Rồi em sẽ cắt cái đường dây. Ok, tới đây. Kế tiếp data trừ. Rồi em sẽ hàng vô luôn. Rồi nó tương đương với dây data bên kia. Ok, kế tiếp là chân nguồn. Đây, chân nguồn 5V. Nguồn 5V này thì em sẽ lấy cái nguồn, một là lấy nguồn 5V của cái bo USB, hai là lấy 5V của cái ổ jack HDD này cũng được. Tiến hành cắt dây. Đây là mát và 5V đi chung đường. Đó, thì em quấn là chung đường dây cho nó gọn. Đây dính mỡ hàng nhiều quá, sẽ vệ sinh cho nó sạch đi. Tiếp tục xoắn dây cho nó gọn. Hai chân data này và lock này, hai chân data của USB thì là chung. Đó, em xoắn riêng lại cho nó gọn. Em sẽ hàng nguồn chân mát và chân nguồn của 5V cấp cho bo này. Hàng chi vào. Bo mở hàng vào vị trí 5V và vị trí mát. Hàng chi vào thêm. Sẽ hàng chân mát vào. Ok, nguồn cấp 5V. Kế tiếp đây em sẽ hàng hai cái chân data lock vào chân này thử rồi xem cái bo này có nhận hay không. Sẽ bôi một lớp mỡ vào cái chân này. Sau đó em sẽ hàng thêm chì.
Đây, bây giờ sẽ tiến hành hàng chân data vào. Sau khi mình đã đấu dây, mình cho máy vào trong Windows nè. Hiện tại là đã nhận ra nè, USB audio device nè. Đây là biểu tượng lo đã nhận rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đấu những dây còn lại thôi. Bây giờ mình sẽ dùng cắt một khúc ống gen để hồi mình sẽ chụp lại cái này để bảo vệ nó cách điện. Đây mình đo. Đó, cho vừa thôi. Rồi, mình lòn cái khúc cái ống gen này vào. Bây giờ mình sẽ cắt cái dắt lo này ra. Đó, cái dắt của cái lo nè, gắn vô men nè. Giờ mình sẽ cắt ra. Mình sẽ tước dây ra. Tước dây, tước cái đầu dây ra. Ok. Ok. Tiến hành cho em ấy miếng mỡ vào, miếng mỡ hàng vào. Sẽ hàng chì vào. Đây, hàng vô. Bốn của cái gì của lo em sẽ hàng vô đây hết. Bôi mỡ, bôi mỡ. Thêm chì. Tiến hành sẽ hàng những cái dây lo này vào. Tương tự cặp bên đây cũng vậy. Xong. Đây lòn cho bảo vệ cách điện. Rồi bây giờ anh sẽ tiến hành em bật máy lên thử. Quên gắn M2 vào. Đây em sẽ gắn M2 vào. Ok, xong. Nguồn vào máy. Rồi đây biểu tượng lo đã nhận nha cả nhà. Ok ok. Ủa có tiếng rồi, giờ mở nhạc thôi. Ừ. Ừ. Bo này âm thanh rất lớn nha cả nhà. Lo chịu không nổi luôn, mở ghè luôn.